Như vậy là hôm nay là bản cập nhật qua patch 13.0 đã ra mắt rồi, và chắc chắn là rất nhiều người đang quan tâm đến cái vị tướng máy bay ném bom mới là lão tướng VMS. Thì hôm nay thì mình sẽ tiến hành những bài test để mọi người có thể biết được là vị tướng lão tướng VMS này sẽ hợp với cả máy bay ném bom của phe nào và sẽ phù hợp dùng trong những trường hợp như thế nào. Nếu thấy hay thì các bạn hãy cho mình một like, một subscribe và đăng ký chuông thông báo để nhận những video mới nhất của mình nha. Xin cảm ơn các bạn. Hôm nay mình sẽ tiến hành làm 3 bài test như sau. Đầu tiên là mình sẽ tiến hành các bài test với bom đỏ, bom của phe đỏ để test khả năng, so sánh khả năng ném bom lan đối với bom đỏ và bom xám của vị lão tướng Gemet. Tiếp theo đó thì mình sẽ tiến hành test với cả bom xanh để test khả năng khi mà ném AG tanh hay là ném AG pháo thì nó sẽ hoạt động như thế nào nhé. Nào thì chúng ta đọc. Đầu tiên sẽ là lão tướng Gemet cặp với đại bàng ném một chiếc xe tăng đứng độc lập riêng lẻ. Các bạn cùng xem nhé. Tiếp theo là cặp tiên binh cộng với đại bàng nha, cũng là ném một đơn vị đứng độc lập. Tiếp theo là mình sẽ tiến hành bài test ném bông đỏ vào khu vực có nhiều xe tăng để xem là cái hiệu ứng thức tỉnh của vị lão tướng GMS là ném lan thì nó sẽ hoạt động như thế nào nhá. Cặp đầu tiên thì vẫn sẽ là lão tướng GMS cặp với đại bàng. Tiếp theo thì sẽ là cặp tiên binh cặp với đại bàng nhá. Thì khi mà ném vào những cái xe xe tăng gần nhau thì mình nghĩ chắc là cái này cũng không thay đổi nhiều so với cái việc ném xe đơn đối với cái cặp này, bởi vì cái skill hiệu ứng nó không có hiệu ứng ném lan. Tiếp theo sẽ là bài test bom xanh ném vào AG tanh nhá, gồm 7 xe. Cặp đầu tiên sẽ là RMF cặp với đại bàng, mọi người xem kết quả nhé. Tiếp theo là tiên binh bình minh cặp với đại bàng nhá, cặp với cục dân đấy. Và cuối cùng sẽ là cặp RMF và tiên binh bom xanh ném AG tanh. Cái cặp này có ổn không mọi người nhỉ? Mình hy vọng nó sẽ ổn đấy.
Vâng, sau khi kết thúc các bài test thì mình sẽ đến cái phần tổng kết để có thể có cái nhìn tổng quan những kết quả sát thương gây ra cũng như là số mạng tiêu diệt để đánh giá được xem là cái vị tướng DMF này nó sẽ hoạt động tốt khi nào và sẽ đi kẹp được vị tướng nào là tốt nhất nhá. Vâng, đây sẽ là cái bảng tổng hợp kết quả của các bài test vừa rồi. Thì dựa vào cái bảng này thì chúng ta có thể rút ra những kết luận như sau. Đầu tiên là với trường hợp bom đỏ thì như vậy là cái cặp tướng giữa GMF và đại bàng đang tỏ ra là cặp tướng có gây được sát thương hiệu quả hơn. Đấy, như mọi người thấy đối với trường hợp ném một xe tăng thì được 67,1 và ném 3 xe tăng thì lượng sát thương cũng cao hơn là 68,6 so với 56,7 của cặp tiên binh và đại bàng. Căn cứ vào đây thì mọi người có thể thấy là với những ai mà thường xuyên mà chơi bom đỏ hoặc là bom xám thì mọi người có thể cân nhắc lên cái vị tướng GMF này và đi cặp với cả đại bàng. Tiếp theo là đối với cái cả test của bom xanh thì là với cả 7 unit ý, thì mọi người ngược lại mọi người có thể thấy là cái cặp tiên binh và đại bàng đang là cái cặp mà nén gây ra lượng sát thương nhiều nhất cũng như là số mạng kill nhiều nhất. Và tiếp theo đấy là cái cặp GMF và cặp tin binh thì là cũng đạt một kết quả khá là tốt và số mạng kill tiêu diệt thì cũng đều là 162 cả. Thì ở đây thì mọi người có thể thấy là cái con tiên binh bình minh ấy là cái con mà chuyên gia dùng để ném bom Mỹ, bởi vì là cái lượng sát thương nó gây ra là dựa trên những cái một số mục tiêu đứng cạnh cái mục tiêu chính ấy, thì là khi mà nó ném bom Mỹ với cả 7 ô thì cái lượng sát thương gây ra nó lại càng trở nên nhiều hơn. Thì như vậy là sau cái bài test thực tế hôm nay thì có thể đưa ra được kết luận là với những người chơi mà thường xuyên sử dụng bom đỏ hoặc bom xám thì các bạn hoàn toàn có thể cân nhắc lên cái vị tướng GMF này và đi cặp với đại bàng. Còn ngược lại, với những người chơi mà thường xuyên sử dụng bom xanh thì các bạn có thể cân nhắc là không cần thiết phải lên vị tướng GMF này, bởi vì cái cặp cũ là tiên binh và đại bàng vẫn đang tỏ ra rất là hiệu quả. Và ngoài ra thì rõ ràng là cái cặp tiên binh với cả đại bàng này thì khi mà nén căn cứ thì chắc chắn một lần nữa là cái lượng sát thương gây ra nó cũng sẽ lớn hơn cái vị tướng GMF này. Còn đối với ai bom Mỹ mà cân nhắc lên vị tướng GMF thì mình có nói rõ trường hợp trong cái video mà đừng lên vị tướng này nếu bạn chưa biết điều này ấy. Thì mình sẽ để link ở đây, các bạn có thể xem lại trong trường hợp nào đối với bom Mỹ thì các bạn có thể sử dụng vị tướng GMF này nhá. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu thấy hay các bạn nhớ cho mình một like, một subscribe nhé. Và có thể chia sẻ đến với tất cả mọi người khác.